Okay, I think a few minutes ahead is okay. Maybe we just start here. So today we're going to talk about the karma. Karma is a common subject, but in the Buddhism, word of karma is a kind of like a central of our belief, because in the Buddhism, we don't believe that whatever happened, good or bad, is not doing by someone, not making by someone, or not coming from somewhere else. It's all our, whatever we created, good or bad, karma come from that. So the reason actually this is important, because lots of religions like Christianity, Muslim, Hindu, they believe the creators. So for them, they don't need to worry about the karma. If they know karma or not know karma, it's not going to be impact for their belief. But the Buddhism, if you don't understand the karma, this is one of the biggest ignorance. If you don't believe the karma, that's called the wrong view. So long as you have a wrong view, hôm nay là chúng ta học về cái even theo như ngài Giảng, ngài nói nghiệp là một cái chủ đề chung của Phật giáo, mà lại là cũng là cái tâm điểm của đức tin của những người Phật giáo, không giống như là những tôn giáo khác như là Công giáo hoặc là Muslim là đạo Hồi, là người ta có một cái đấng sáng tạo. Phật giáo thì chúng ta đã theo Phật giáo thì chúng ta không thấy, mình nói không tin thì nó cũng không chính xác lắm, nhưng mà nếu mà mình học về Phật giáo thì mình không có thấy cái đấng sáng tạo nào cả. Trong vũ trụ này không có đấng sáng tạo. Nếu mà mình học giáo lý Phật giáo thì cho nên mọi cái điều mà chúng ta làm tạo tất cả những cái gì mà mình không tin một đấng sáng tạo thì không, những cái gì mà nó đến với mình á, không có phải là mình không có phải là do một người nào khác, mà mình cũng chẳng nói là từ người khác làm ra, hay là do có thể những cái hành động của mình có thể đổ cho một ai khác được. Cái nghiệp tất cả đều những cái gì xảy ra với mình đều là do nghiệp, và nghiệp tức là do chính mình tạo ra, nghĩa là do nghiệp. Trong cái tiếng Tây Tạng người ta dùng chữ nghiệp với hành động là một, cho nên nghiệp là cũng từ cái hành động mình tạo ra, thì cũng không phải là cái mặt là dành cho cái nghiệp trong đạo Phật, không phải là chỉ dành cho những người mới bắt đầu bước vào đạo Phật, mới nhập môn, mới học, gọi là sợ, không phải, như là từ dưới lên trên, đi từ cao đến thấp đều là phải giữ theo, phải hiểu cái nghiệp và phải luôn luôn nghĩ tới cái nghiệp, bởi vì cái nghiệp nó có thể phá hủy cái, nếu mà mình wrong view là tà kiến, là thấy biết cái những cái hiểu biết mình sai lầm á, thì nó vẫn, mặc dù mình đã tạo ra nhiều cái công đức, phước đức, mà cái tà kiến, mình hay dùng tà kiến được cái nhìn của mình sai lầm, cái này thì nó, nếu mà đi vô cái đó thì bây giờ chung cái tà kiến với sai lầm cho đi cao thì nó cao, tất cái đi tới phải nghĩ tới so sánh tới tuyệt đối, cái đó không nằm trong cái phần của việc của bài học này. Tức là nếu mà mình có cái nhìn sai lầm thì nó hủy diệt cái, nó tạo ra cái nghiệp xấu thì nó vẫn hủy diệt cái cho nên cái nghiệp là cái là quan trọng. Khenpo là so karma is a Sanskrit word that literally it means the action. So in the Tibetan, we use as a
the word we use as a le yunde. So 3 words: le as a karma, which is mean the you as a cause and de as a result. So as a karma, cause and effect, or sometimes they use as a karmic cause and effect. Whatever in our life we experiencing, that is all the result, including your figure, your living condition, your mental state, whatever we have, this is all the result of the past lives karma. So without the past lives karma's support, which is mean that without the support of marriage, người Diễn nói rõ thêm về cái nghĩa của chuyên nghiệp. Tức là thầy Ngài cứ nói là trong ngày bắt đầu cái đoạn này bằng cái nghĩa của chuyên nghiệp tôi nói trước, hồi nãy nói trước, tức là trong chữ nghiệp và trong tạng ngữ là dùng tới 3 từ là hành động, rồi cái nhân là tới quả. Thì tức là cái nó muốn nói tức là hành động thì tạo ra nhân và xảy ra quả, nghĩa là chiêu nhân là gặp quả, 3 cái nó liên kết với nhau. Thì cho nên là trong đời sống hàng ngày, Chúa hàng ngày nói là trong đời sống hàng ngày chúng ta phải luôn quán chiếu về luôn quán chiếu về nhất là cái hành động của thân mình làm những cái hành động này kia, quán chiếu về cái tâm thái của mình. Thì cái tâm thái tức là những cái ví dụ như yêu thương thì là thiện, mà thù hằn ghét hung tận này kia nóng nảy tức là bất thiện, nó đều tạo ra nghiệp. Thì cho nên là quán chiếu về cái thân thể hành động của mình làm những cái việc như vậy là tốt hay xấu, rồi tâm thái. Cái nữa là về với những cái đời điều, cái hoàn cảnh sống của mình nó như thế nào, như mình quán chiếu mình coi thử này. Cái thứ nữa là về cái lối sống của mình, nghĩa là mình luôn luôn bởi vì nghiệp nó luôn luôn tạo ra và mình phải có là hậu quả, cho nên quán chiếu về cái luôn luôn hàng ngày phải chú ý về cái đó. Rồi là cái lối sống của mình, được thậm chí mình phải quán chiếu để ý những người xung quanh mình, hàng xóm mình, bạn bè mình. Bởi vì không có một cái quả nào mà không có cái nguyên nhân của nó cả, thì đó là nghiệp. Tức là mình gieo nhân thì nó sẽ có quả, không giống như những người Tây phương, người ta nói nghiệp. Thì cái chữ nghiệp này xuất phát từ ở trong tiếng trong phạn ngữ, tiếng Phạn tức là tiếng Ấn Độ cổ, cái nghĩa của nó là hành động. Thì bây giờ trên phương Tây, người phương Tây là người ta dùng cái chữ nghiệp là giống như là một sự trừng phạt, có nghĩa người ta bị một gì đó ở đây là nghiệp của tôi thì nghiệp. Nhưng mà thực ra thì nếu mà mình đã học đạo Phật biết tức là không có ai trừng phạt ai cả. Thì bây giờ trở lại nghiệp là những gì mình tạo ra rồi nó tạo lại cho mình. Thì không có nghĩa là mình chỉ là sự trừng phạt, bởi vì ví dụ như mình làm tốt thì nó trở lại cho mình tốt, cái đó đâu phải là trừng phạt. Cho nên cái vấn đề ở đây chỉ nói là nhân và quả, không có cái quả nào mà không có cái nhân của nó. Cái đó là cái ai cũng dễ hiểu, không thể có một cái cây nào nó mọc lên mà không có cái nhân của nó, cái vật trong của nó. Cho nên đừng bao giờ nghĩ tới là để mình người học đạo Phật là mình phải chú ý tới chiêu nhân là gặp quả, không có ai trừng phạt mình mà cũng chẳng có ai nói chung là điều chỉnh được hay là can thiệp được vào cái nghiệp của mình cả. Khenpo là. Okay, so last week we talked about the suffering of samsara. This suffering of samsara is result of the karma. So especially samsaric result of a experience of a suffering is called the karma of afflicted action. Karma
of afflicted action, mean worldly action, whatever we put the action, basically, always have some degree of afflicted emotions. Even the good action still have afflicted emotions. That mixed with the afflicted emotion, whatever we put action, good or bad, it only give us a worldly result. So action which is Mình nói về cái tuần vừa rồi là mình học về cái nỗi khổ của luân hồi. Thì cái nỗi khổ, cái khổ của luân hồi là do nghiệp. Nghiệp tạo ra cái luân hồi này là kết quả của nghiệp. Thì cái nghiệp này á là cái nghiệp gọi là phiền não. Đó, do những cái tâm thái phiền não của mình nó tạo ra cái cảnh sống phàm tục ở thế giới này, cái thế giới luân hồi này của chúng ta là từ cái phiền não. Nếu chúng ta thoát được phiền não, có những cái cảm không còn cái mình làm gì mà không có những cái cảm xúc phiền não, bất kỳ một hành động gì mình làm mà không mang cái cảm xúc phiền não thì đó là con đường đi đến giải thoát. Nhưng mà mình chỉ đường đang lò mò tự tập, cho nên ở đây nó hơi lời đã mời chút. Nếu mà không biết rõ nói chung này hay là khó, thành ra để lát nữa có thể ngài có giải thích không. Thì trong ngài có nói là trong kinh Bạch Liên Hoa, tức là kinh Hoa Sen Trắng, Bạch Liên Hoa Sen Trắng có nói là cũng lặp đi lặp lại đến là thế giới này được tạo ra bởi nghiệp, và cảnh sống này của chúng ta, kể cả chúng sinh, chúng ta cũng được tạo ra bởi nghiệp. Không có nghiệp đó thì chưa biết nhân từ đâu tới. Khenpo là. So there's a text called the collection of Abhidhamma, and the text said, what is the karma? You know, meaning of karma mean it's a karma of the mind and the karma of the thought. Đây là điểm quan trọng. And also there's another text called the treasure of Abhidhamma. Teaching on Abhidhamma, có ba cái gọi là bản trọng, cái là gọi là luận. Thì ở đây đang nói về cái là luận tạng. Trong cái luận tạng nó nói là tâm là cái nghiệp của thức. So again, thì cái nghiệp là được tạo ra bởi tâm và cái lực của nó, năng lực của tâm. Tâm và năng lực của tâm tạo ra nghiệp. Mà cái nghiệp đó tạo ra nghiệp bằng cách nào? Tức là bằng thân và lời nói. Cái từ cái thân, từ cái ý của mình. Nếu mà mình nghĩ nói rằng tôi đâu có cố ý đâu, chẳng hạn, hoặc là tôi đâu có nghĩ để ý thế đâu, cái đó mình cũng không thoát khỏi nghiệp. Là vì sao? Là bởi vì cái tâm ý của mình nó được tạo ra, nó giống như là thói quen rồi. Mà cái thói quen này, nếu mà nói tới thói quen, tức là mình phải biết rằng không những là trong kiếp này mà cái tâm thức mình nó đi từ xa xưa, từ vô tập trước nó xa lắm, đại khái vô thức là từ trước quá rồi, nó một gì đó từ trước. Thành ra cái tâm mình quen với cái đó, thành ra mình làm ở trong đời sống hàng ngày vẫn chưa hay vội đã làm trong vô thức. Là vô thức tức là mình làm một dù rằng mình không có chú ý, nhưng nó đã quen rồi. Cho nên giống như cái phản ứng phản xạ tự nhiên vậy. Có cái gì không? Phản xạ tự nhiên thì đó là cái thói quen, cái tâm thức. Thì từ tâm thức nó điều khiển cho mình, nó ra hành động và lời nói. Thì hai cái đó là tạo ra nghiệp. Thì chúng quy lại, quanh đi quẩn lại tâm ta là hoặc, cũng là từ cái tâm mà ra, vì tâm nó điều khiển tất cả. Nếu như cái tâm không muốn đi thì mình không có hành động bước đi. Tâm không muốn ngồi thì mình không ngồi. Cho nên mọi thứ được bị hoặc là được điều khiển bởi tâm. Tốt thì là được, xấu thì bị. Đó là thành ra tâm điều khiển ra hành động và lời nói, cái đó tạo ra nghiệp. Khenpo là. Okay, so so there's when come to the classification or how many of karma there, you know, karma when divided, there's basically we divide it into the three. If you look at
world cosmetic of Abhidhamma's universe. So we have a three, desire realm, form realm, formless realm. So desire realms, there's a two kind of result from the karma. If you do the good karma, you will reborn to the higher realms. Okay, so that is called meritocratic karmas. Like we do generosity, we do morality, ethic, we do patience, and those kind of good karma reborn in the higher realm, like a human being and God realm of the desire God realms. That is called the meritocratic karma. Second one is called the meritocratic karma and result. Second one is called the non-meritocratic karmas, or a negative karma. That is because of the non-meritocratic karma, we will reborn in the lower realms, like a hell realm, hungry ghosts, and animal realms. Those are a result of the non-meritocratic karmas. So this is two. Good karma and bad karma. Then third one is related to the formless realm. It's called the unshakable meditative concentration or unshakable karma. Why is it called the unshakable? Because in the desire realms, good result and bad result can change. You maybe have a good result, that will be also different size, different measurement. Also, có mùa rồi tới thì trái ngược với cái nghiệp tốt, tức là trái nghiệp với trái ngược với phản nghĩa với thiện nghiệp là ác nghiệp, thì trái ác nghiệp thì dĩ nhiên là một cái quả là mình đi xuống tái sinh vào ba cõi, tức là địa ngục, ma đối hoặc là thú vật. Thì ngồi ra trong cái cõi dục giới này nó có ba cái giới tức là sắc và vô sắc nữa, thì có một thành ra có một cái loại nghiệp là nghiệp gọi là bất động nghiệp. Nghiệp nó không thay đổi, nhưng mình á, ở trong cõi mình đây á, là mình có thể nghiệp có thể thay đổi, nghĩa là mình làm nghiệp xấu mình có thể thay đổi chuyển lại, mình có thể trở thành đạo ra nghiệp tốt, rồi làm nghiệp tốt cũng có thể, rồi mình làm những hành động xấu thì nó chuyển tiếp và chuyển qua, tức là thay đổi thành nghiệp xấu. Nhưng mà về cái gọi lại đây là ngài nhấn mạnh cái chỗ cái bất động nghiệp, tức là không thể thay đổi, không thể thay đổi cái nghiệp bất biến, bất di bất diệt, unshakable, không có nhúc nhích được, không có một cái gì được đấy. Thì cái nghiệp đó là cái quả là đưa về tái sinh về, và từ cái đó là cái nghiệp đó là từ thiền định ra, thì cho nó gọi thành ra là gọi là unshakable meditative concentration, tức là từ cái thiền định nghĩa là định có được từ thiền thì nó tạo ra cái nghiệp đó, thì cái nghiệp đó là cái nghiệp bất động, bất chi bất diệt bất biến, sinh về cõi hai một trong hai cõi là sắc giới và vô sắc giới. Cái nghiệp đó nó không thay đổi cho đến khi ở cõi đó hết cái tuổi thọ thì thôi. Đó. Cái gì mà không hiểu á là một là hỏi liền, hai là để cúi lại hỏi, chứ đừng mấy cái này nó không phải dễ, nên là nhưng mà nó tôi vậy tới lúc đó là tôi nghĩ là nó rõ, có gì ấy thì phải cố gì chứ không hiểu học của anh. Khenpo là also is mean that like meritocratic karma and non-meritocratic karma về nói rõ về cái nghiệp có thể biến đổi và cái nghiệp bất biến. Chứ là cái nghiệp nói ra trước, cái nghiệp bất biến là có được từ cái tạo ra từ cái công phu thiền định, thì cái đó sinh về trên cõi giới hoặc là vô sắc giới, thì cái đó nó không có thay đổi gì cả, không có biến đổi gì, không có nhúc nhích đâu được cả, nó chỉ cái nghiệp nó chỉ tạo lại thôi, cái trạng thái nó không thay đổi. Nhưng mà nói như vậy không, cái đó khó hiểu, thêm cái này để chỉ, tức là như cùng là cái nghiệp mà giống như ở có người có thể chúng ta tạo ra nhiều cái nghiệp rất là tốt
Westerner, hoặc you know, là có thể những cái nghiệp rất là xấu, nhưng mà chưa chắc là chúng ta đã sinh vào những cái cõi xấu. Ví dụ có những người đáng ra cái nghiệp của họ là khiến cho họ sinh vào cõi địa ngục, nhưng họ lại sinh vào cõi người, nhưng họ sống còn khổ hơn, cũng có thể giống như trong địa ngục vậy. Thì cái đó thì mình sống mình cũng biết, nếu mà nhìn kỹ lại cái đời sống ở trên bây giờ giống như Taliban và mấy người phụ nữ bên này đại khái vậy, hoặc là những người châu Phi hoặc là những người trong tù, ngay cả Việt Nam mình vậy. Tôi đã 3 lần tù, hầu mới 16 tuổi tôi đã bị bắt ở tù rồi vì vượt biển, tôi nếm được mấy cái tôi biết. Thì đại khái vậy, tức là ở cái nghiệp này là gọi là cái nghiệp có thể biến đổi. Rồi có những người tạo ra những cái nghiệp tốt nhưng mà lại không, thay vì sinh về cõi trời hoặc cõi người thì lại sinh vào cõi thú vật. Nhưng mà cõi thú vật ví dụ như sinh vào một con thú mà người ta cưng, giống như ở Mỹ trong tổng cò bánh ốc, hoặc lúc đó tôi làm ở Hawaii có một người tuổi thì có một người chạy cái nói chuyện trong lúc nói chuyện con mèo của cái nhà đó, cái tiền mà bác sĩ của con mèo đó trong cái cách đây mấy năm rồi, lúc ở Hawaii năm là 2011 12, con mèo mà cái tiền bác sĩ của nó trong một tháng vừa rồi nói là 30 mấy trăm $40. Tức là lương kỹ sư lúc đó là một năm lương kỹ sư là bằng tiền mà bác sĩ của con mèo đó. Thành ra đó những cái nghiệp xấu nhưng mà chưa chắc là đã tái sinh vào cõi tốt, vì có những cái điều kiện, những hoàn cảnh gì đó nó tác động nữa, cho nên phải sinh vào cái mặc dù là sinh vào cõi sướng nhưng mà lại làm thú. Trong chuyện kinh điển của Đức Phật thì cũng có cái mẫu chuyện là hai anh em, một người sinh làm người, một người sinh làm con voi ở trong của nhà vua đó. Thì tuần vừa rồi là lớp học vừa rồi có kể nhắc lại cái chuyện là có thể có số người mới vô chưa biết. Tuần vừa rồi cái là câu chuyện của một vị A La Hán có được cái năng lực. Thì A La Hán người ta mấy ngày có cái năng lực đi vào được cái cõi của ma đối là ngạ quỷ thì ngài đi vào đó thì ngài gặp một người phụ nữ rất là đẹp mà sống trong một cái cung, nói thẳng là cung điện sang trọng giống như một nữ hoàng ở đó vậy. Thì ngài vào đó người ta túc, thì người phụ nữ nó cũng mời vào ta túc này vô. Thì đến trong đó có mấy ma đối. Thì đến lúc là người phụ nữ nó đi là chặn là mày A La Hán ở nhà cho mấy người đó ăn. Thì người phụ nữ đi, thì đến lúc ở nhà mày ăn, cái mấy người đi ra cầu xin thì mày thấy đâu có nở lòng nào không cho ăn thì cho ăn. Một người đó bỏ vô miệng nó thành lửa, còn người thì nó bị chảy thành sắt, nước sắt, nước đồng mà nóng chảy đổ vô nó thân thể nó méo mó này kia, đau khổ lắm. Đến lúc người đó về thì hỏi đã dặn, người đó nói với bằng ngài A La Hán tôi để dặn này rồi đừng có cho ăn. Thì ngài mới hỏi tại sao như vậy. Tức là người đó mới kể ba người đó, tức là hai người người ta kể 3-4 người đó, tức là một người chồng và người con trai với một vài người thân đó. Thì lúc ở còn sống là một lần là làm ở ngoài đồng, người phụ nữ đem cơm ra ăn. Thì đến trưa thì gặp một nhà sư đi, nhà sư là một đồng sư đi khắc thực. Thì ngày người phụ nữ nó cúng hết. Cái đến sau rồi cái đến giờ ăn mấy người tới lên ăn thì ăn chưa đói bụng quá. Thì người phụ nữ nó, người vợ đó mới nói là để nấu cho cúng hết cho nhà sư rồi. Thì mấy người đó chửi, có người thì chửi mấy nhà sư cho mấy nhà sư nó ăn tắt, người thì nó cho là ăn sắc, ăn độc nóng chảy. Tức là những cái gì người ta nói là bây giờ cái lúc đó người ta là bị y chang vậy. Thì bị mấy cái đó thì cái người phụ nữ đó mới nghĩ tới cái đó, sợ quá. Người đó mặc dù là làm tạo công đức nhưng mà người phụ nữ đó mới nói rằng tức là ít nữa khi mấy người đã chết tái sinh về đâu thì tôi nguyện tức là cũng tái sinh vào cõi đó để coi những người đó là như thế nào, vì là chồng là con nữa mà. Cho nên đáng ra là cái người phụ nữ đó tái sinh về cõi tốt, nhưng vì cái lời nguyện đó cô ta tái sinh vào cái cõi ma đối đó cùng với người chồng và người con. Mặc dù sống trong cõi ma đối, tái sinh vào cõi ma đối, nhưng cảnh sống của cô ta không phải chịu đau khổ, không sống một cảnh đau khổ giống như ma đối. Đó, thì như vậy là ở đây là giải thích về cái nghiệp. Những có hai cái nghiệp, tức là nghiệp cố định, nghiệp mà cố định bắt chuyển, bắt biến là nghiệp từ thiền định thì sinh về cõi sắc với cõi vô sắc. Còn cái nghiệp ở cõi phàm, cõi phàm mình thì đó nghiệp có thể thay đổi, có thể nó thế này thì khác. Mặc dù mình tạo ra thiện nghiệp chưa chắc đã sinh về cõi tốt vì một số lý do nào đó, tức là cái đó chưa học tới, hoặc là vì mình làm những điều xấu nhưng mà chưa chắc mình đã sinh vào cõi tốt.
Khenpo là. Okay. So first, non-meritocratic karma is there's 10 non-virtues. So that's called the non-meritocratic karmas. So 3 from the body, like killing, sexual misconduct, and taking what has not been given, is what is not belong to you. It's called the stealing. These 3 are the action which is related to the body. So that we call the 3 non-virtues from the body. Then from the speech, lying, divisiveness, harsh word, and gossiping or idle talk. This is called the 4 from the speech. Then 3 from the mind. One is Về mà nghiệp mà bất thiện, tức là bất thiện là dùng cái từ tiếng Anh dùng có vẻ dùng để cho nhẹ nhàng, cho thì mình thì hay dùng cái từ là ác nghiệp, thiện nghiệp và ác nghiệp, đấu nghiệp với phản nghĩa với nghiệp là thiện là ác, phản nghĩa ác là thiện. Thì có 10 cái nghiệp bất thiện, thì trong đó 3 thuộc về thân, tức là sát sinh, rồi quan hệ vấn đề tình dục không có bài bản, không có hợp lý. Cái thứ 3 này là cái ăn cắp, rồi cái 4 cái nghiệp về lời nói, tức là nói láo, nói cái chia rẽ, ngồi lê đôi mắt, nói tầm phào vô bổ, rồi dùng những ngôn từ nặng. Rồi 3 cái thuộc về ý, 3 cái thuộc về ý là khi tôi quay mà cái mà cái chữ tà kiến với những suy nghĩ không tốt thì người ta với phiền não gì, tức là thân khẩu ý thì trong đó 3 cái thì không có nhớ chính xác, nhưng mà đại khái vậy nhớ biết là tà kiến. Ngài có nói đâu mà cái từ ngay nó cũng là tôi không chuyển qua đó, thì đó thì đại khái là một bất thiện. Cái đó có gì đọc đầu có thể tôi sẽ post lên 10 cái bất thiện đó. Okay, so this first one, even if you go to subdivision, there's a lot of different, like killing because of the hatred, killing because of the attachment, and killing because of the ignorance. So if we do like in the war, kill the enemies, it's based on the hatred. And if we do because of our desire food, and the reason people go to hunting, is killing because of the desire. And religion sacrifice, lots of religion, they sacrifice the animals. Those come from the ignorance. So there's even the killing itself motivated by the different motivation, So it's not necessarily same. Because of that background of the motivation, also result have different. They say if you kill based on the hatred, that action have a good chance to reborn in the hell realms. Possible to reborn in the hell realms. If you did killing because of the attachment, have a good chance to reborn in the hunger ghost. If you kill because of the ignorance, that will can have a result of the killing, can have a reborn in the thù ghét sân hận, thì cái quả là sẽ bị tái sinh trong animal realms. So these three basically any kind of non-virtues. Do bởi tham of muốn, tham lam, ví dụ như là giết cướp của, giết cướp hoặc là ăn uống, hoặc là đó giống như là giết thú vật để mà cúng tế, để mà ăn thịt, hoặc là để làm chứng tiền, thì sẽ bị tái sinh cái quả của cái đó, tái sinh làm rồi mà đói, dùng cái giết chóc, hành động giết chóc mà vì cái vô minh, tức là vì không biết, cứ làm thôi đó. Có nhiều người thì nói rằng là không biết không có tội, đó cái quan điểm đó. Tôi giải thích chỉ dạy người ta không có nổi. Tôi gặp nhiều người rồi, họ chỉ trời không, họ không biết, họ không cần học pháp, nhưng họ biết đạo pháp gì. Nói trên trời không có giúp nổi. Thành ra vì nếu mà vì vô minh, ngu dốt,
mà không biết mà đi sát hại thì sẽ bị tái sinh, và kết quả của nó là tái sinh vào cõi thú vật. Okay. Then also, I think similarly also stealing too. I mean, we have a different type of stealings. Stealing by the force, stealing by the secretly, and stealing through the deceit. So those also force as related to the hatred, you know, and secretly as related to the attachment. I can say deceit. I mean, that secretly related to the ignorance, and deceit as related to the but I don't know, maybe can relate it on the three emotions, but main point is there's a different type of stealings. Not just only stealing in the, when it comes to the monasteries rules, you know, even some thieves take your own belonging, robe or begging, you have to beg them to give back. But if you're forced to take from them, you become also stealing from them, because that's the thief already stole from you, they belong to them. So as a that is a you know, showing us a how, you know, what is it they mean. Then these days lots of people, you know, especially monastic people, when we can, you know, just you know, skip like paying the tax, you know, things like that, then we said, oh, this is really smart, you know, can do these things. I mean, like through the airport, lots of time can, you know, sudden like you can bring two camera. If you have a more than 2 camera, you have to pay the tax. For example, if you don't pay the tax and go through that, then cái này là giải thích về cái trộm cắp. Stealing is not necessarily only chỉ sợ mình không gì thành ra cố gắng kéo dài cho. Tức là có nói về ở trong đời sống của trong tu viện, tức là có trong tu viện có những cái chỉ có tu viện và một năm tháng, ví dụ trong tu viện là gì mà không bị trừng phạt, cái đó phải cái gì ăn cắp trộm cắp. Nhưng mà ở ngoài đời á, tức là có những cái mà để chung nếu mà đi tìm trong giáo lý có thể có nên thiệt mạng là bất kỳ đâu cũng vậy. Tức là định nghĩa của cái ăn cắp trong cái gọi là trộm cắp trong cái giới, tức là lấy của không về mình. Đó là cái mà ngài cố gắng giải thích thế này. Tức là cái mà không thuộc về mình chưa chắc là mình lấy cái mà mình lấy cái mà nó có không thuộc về người, không được cho thì quay người khác. Tức là lấy cái không phải của mình mà không có thuộc về mình, nó nghĩ là không thuộc về ai hết cả. Chắc cũng chưa chắc, cũng phải cẩn thận, là bởi vì ví dụ như mình ăn cắp lấy cái của người khác không thuộc về là gọi là cái ăn cắp thì rõ ràng rồi. Nhưng ví dụ như những cái gì mà mình làm mà nếu như phát hiện ra trong vấn đề xã hội có luật pháp mà bị trừng phạt thì phải biết đó là ăn cắp. Ví dụ gian dối thuế, đi xe không trả tiền vé đi xe vé tàu, hoặc là đơn giản đâu, ví dụ như mình đi làm người ta trả lương mình làm, mình tới đó mình ngồi mình tìm cách mình chơi, nhưng mà thời nay cái gì người ngồi không chỉ chơi game, mình này kia mình làm mấy chỗ mà chơi mấy game computer hết giờ trả tiền á, hoặc là người nhất là cái học cái buổi học này nó có giá trị của gì. Nếu quý vị là người gọi là Phật giáo á, tôi không gọi cái gì là Phật tử, vì Phật tử cho tôi định nghĩa trong Kim Cương Thừa đó là Bồ Tát trở lên. Thành ra chúng ta đây chỉ có là những người theo trời là tín đồ Phật giáo thôi. Nếu thấy cái nghiệp hiểu được cái nghiệp về giá trị đó giúp mấy người xung quanh. Trong Việt Nam có cái tình trạng gọi là sáng thấp ô đi chiều cấp ô về, cái đó là một dạng ăn cắp, cái đó rất là nặng. Cái nghiệp bắt ố thì chỉ nhiên phải trả, tức là trả ăn lương mà mình không làm thì đó
là cũng là cái ăn cắp, chứ không nhất thiết là phải lấy cái mà không thuộc về mình hoặc lấy cái không cho. Thì nãy giờ là chỉ có trong hàng ngày nói là chúng ta không có ai mà hoàn hảo perfect hay hoàn hảo hết, nhưng mà có những mình vướng những cái nhỏ nhưng mà đừng coi thường là bởi vì chút nó tích tụ lại thì nó khổng lồ mình không để ý. Thành ra nói là cái tốt nhất mình phải tỉnh táo cẩn thận trong đó. Nãy giờ chỉ ngày cố gắng giải thích cái chuyện ăn cắp, tức là ăn cắp không nhất thiết là thì lúc đầu ngài nói cái bí mật với có cái công khai là cái này kia, nhưng mà tới ý nhưng mà nó khó cho ngài thì ngài giải thích cho nó dài dòng vậy đó. Tức là cái gì không thuộc về mình không nói, nhưng mà anh đây Việt Nam mình có cái ăn gian như vậy, ăn gian ví dụ đi làm người ta thuê mình làm không làm mình vô đó mình ngồi chơi lẹ phè là cái bánh cái này kia tới giải giờ là được, cái đó thì cũng thuộc về thì cái đó là cái việc ăn gian đấy, đúng hơn là mà dễ hiểu quá. Nhưng mà đó thì thuộc về trong về nhân quả, về nghiệp, thì cái đó thuộc về cái nghiệp tổng cấp. Thì ok, đó cái này giờ thì có nghe ngài coi chỉ có giải thích cái đó thôi, nhưng mà cái này đó dễ hiểu từ dịch đó, tức là cái như vậy đó. Khenpo. Okay, so even I mean generally this result now with the karma is that one result as a generally stealing is a reborn in the humble cause because it's a belong to the attachment. But even someone because of the other merit can be reborn in the with that negative karma can be reborn in the human realm. But when they're born in the human realm, they become insufficient with the wealth, insufficient wealth. Thì dĩ nhiên là cái này cái nghiệp thì nó nói chung là nếu mà nói về nghiệp phải hiểu rằng nghiệp nó vận hành rất là phức tạp. Thì cái người mà muốn hiểu, muốn biết được cái nghiệp nó vận hành như thế nào thì chỉ có đạt tới quả vị Phật rồi mới biết ra, cái hạng Bồ Tát chưa biết cái đó. Cho nên mình học, mình chỉ biết nghiệp và mình chỉ cố gắng mình học những cái để mình tránh né, còn nó như thế nào là chỉ có hỏi Phật, chứ ngồi là không ai hiểu được cả, không ai biết được cả những hiểu đó, không ai biết được con nghiệp nó như thế nào. Cho nên có những trường hợp cũng phạm tội ăn cắp này kia, nhưng mà cái sinh hoạt của người vì họ có những cái nghiệp khác nó chống đỡ như thế nào nó đưa vào đây, thì khi mà tái sinh vào mỗi người á thì lại sống không có nói chung là chỉ không nhiều khi có thể là có khả năng có năng lực mà làm cái này đặt làm cái kia, nó đủ chịu trên đời. Có nhiều người có tài, dĩ nhiên trong đời sống mình cũng biết có nhiều người ta có tài nhưng mà người ta sống khổ. Có nhiều người là mơ sóc chơi nhưng mà chúng gặp thời, gặp mà gọi là gặp thời đó, the right time, thì mình tôi hiểu là gặp thời á. Nhiều khi có khả năng khiếu, có khả năng như gặp thời thì lại học nhiều người cũng không cần năng khiếu gì nữa mà cũng gặp thời. Có những vận may gọi là vận may, mình gọi là vận may là gọi chung trong cái đời sống thế tục của mình để mình nói đến một cái mà mình chưa hiểu từ trước, đó là nghiệp quả. Thì có cái nghiệp nó đưa tới thì mình gọi là nghiệp chỗ quả, mình đâu biết, mình gọi là vận may, tức là may mắn thì nó đưa mình tới những cái mình làm ít nhưng mà mình có nhiều. Tôi đã nghĩ nhiều lần về cái vấn đề giống như là Mark Zuckerberg của Facebook hoặc là chẳng hạn, tức là người ta cũng có nói chung là họ mấy cái đó lúc về cái ngành của tôi học thì là nói chung cái nhiều người cũng còn giỏi hơn nhiều, nhưng mà không gặp thời, không đúng thời điểm, hoặc là cứ có những cái duyên khi mà tôi chỉ ra như mắt chắc có nó chơi thôi chứ có gì đâu. Tự nhiên với eBay cũng vậy, tự nhiên người ta chơi lúc đầu mà cái thực tế là người ta làm để cho người phục vụ cho người khác. Tôi thấy cái điểm chung vậy, nó làm chơi để cho người khác chơi thôi, nó tạo ra cái như vậy nó thành tỷ phú của thế giới. Thì đó là những cái phước mà là những người mà may mắn. Còn ngược lại thì cũng có những người cần phải dùng cái đó hiểu rồi, tức là anh này mình đang học về cái quả của ăn cắp, tức là có tài thì nếu mà bị cái nghiệp đó thì dù không sinh ra cõi trong cõi ma đối mà sinh ra cõi người cũng đúng điều. Đại khái vậy. Okay. Then third one is called the sexual misconduct. I think sexual misconduct is a basically there's have a certain moral law, moral rule, which is it becoming a shameful
even your lay, we just become unethical, like have a physical relationship with even your relative, like mother, sister, and things like that. Those also become a sexual misconduct. And even if it's your own partner, if you have a physically relationship with the forcefully, then it can become sexual misconduct. So I think basically, especially Buddha's time, and if you look the Indian culture, actually at that time, men's power, men's rule. So actually women are more like a subject, about property, basically. So men can do whatever they want without a kind of a rule and a regulation. So I think I always think this is a Buddha try to protecting the especially women's right, because this one is basically, if you sexually abusing women without even she is your wife, without her willing, then it becomes a sexual abuse. Now, even the regular law, it become illegal. But at that time, there's no that kind of illegal. People think that is a normal. If it is if she is your wife, then you have right to have a physical contact whenever you want. I think that is my thinking is this is more like how protecting the woman's right, make sure men not abuse women because of his own desire or his own what he wants. So that way, say if you do something that is forcefully, without her willing, without the partners, without the partners willing, if you do forcefully, even it's your own wife or husband, I think it's become sexually abuse. So that is I think sexual misconduct is have to review this way, because sometime I heard some Tibetan masters saying like gay and lesbian, they are sexual misconduct. I don't think so. That is the way, because why they're saying is there's a reason, because they're saying even if it's your wife, if you do the 5 things, then it becomes a sexual misconduct. But those make that women are uncomfortable. Nói rằng cái thời về cái vấn đề tới bất thiện nghiệp, tức là ác nghiệp xấu của sau cái trộm cắp rồi tới vấn đề tình dục, thì cái này mình có thể gọi là vấn đề tình dục không có chuẩn mực, tức là cái vấn đề Việt Nam mình có một cái từ đơn giản tức là đoạn luân, và quan hệ sinh lý với mẹ, bà con, dòng họ, anh chị em này kia, cái điều đó cũng là cấm rồi, thì cái này cũng nằm trong này. Cái thứ hai là ngài nhấn mạnh nói đi nói lại, tức là ngài nói là Đức Phật, cái thời Đức Phật là vì cái xã hội Ấn Độ lúc đó là người phụ nữ không có quyền gì hết, giống như chỉ là thuộc hạ thôi, thậm chí là lúc đó đàn ông lập tức là cái nắm quyền xã hội. Cho nên Đức Phật muốn ngài nói là Đức Phật tuổi là binh phục cho phụ nữ, nên là ngay cái vấn đề gọi là qua làm tình dục, cưỡng bức tình dục, cái này là gọi là quan hệ trong cái chế tục ở đây, cái gọi là ở Việt Nam mình hay dùng từ tà dâm, cái nó không hay lắm ở trong việc học đạo. Cái chữ hai từ cái nó nặng quá, thì tôi nói rồi, chữ tà đó là thì tao không có thì chữ tà là sai, là wrong, nó giống như vậy, nhưng mà dùng chữ tà nó nặng thì mình có thể suy nghĩ là cái quan hệ tình dục không chuẩn mực. Thì mọi cái quan hệ sinh lý rồi qua cũng luận rồi, vấn đề vợ chồng, ngay cả vợ của mình cũng vậy. Nếu cái này thì ngài nhắn đi cái này vậy là Đức Phật binh phục cho phụ nữ cái xã hội đó, tức là ngay cả đối với người đàn ông, ngay cả đối với vợ mình mà mình
ép buộc cái chuyện quan hệ tình dục mà trong lúc người ta không thoải mái, không thích thú hoặc là không có sẵn lòng hoặc là vì bất kỳ lý do gì đó người ta không có đồng ý mà mình bắt phải phục vụ mình hay làm cho những cái điều mình muốn, thì đó cũng là hướng vô cái nghiệp mà gọi là quan hệ tình dục không có chuẩn mực. Có nghĩa là chứ không có phải là nói vợ tôi là vợ rồi chồng tôi muốn làm gì thì làm, không phải đó. Thì có chừng đó thôi, nhưng mà nãy giờ này cái nhắn đi nhắn lại rồi nhiều lần là lại nói là lúc đó Đức Phật nghĩ là muốn là binh phục cho phụ nữ, mang lại cái quyền bình đẳng cho phụ nữ, chứ phụ nữ lúc đó là giống như là một cái vật sở hữu của đàn ông trong cái xã hội Ấn Độ thời đó, vì xã hội lúc đó là cai trị bởi đàn ông. Cho nên chỉ cái nhắc nói thứ nhất là một cái chuyện lận lưng. Thì trong cái giáo lý của Khanhphufengshui, của cái dòng tư tưởng Khanhphufengshui này trong cái ritual ornament of liberation đó là có thể hiểu trong tiếng Việt mình là bảo trang giải thoát, có giải thích về cái vấn đề quan hệ sinh lý không có chuẩn mực này rất là nhiều, chứ không phải không. Kể cả mà phạm cái này, kể cả trong cái ví dụ là vợ chồng nhưng mà đã có những cái quan hệ giao hợp với nhau lúc cả nắng mặt trời, nghĩa là ban ngày không có được tốt đại khái vậy. Thì đây là những cái về vấn đề này Okay, so this result of this action, because this action is related to the attachment, generally can be reborn. Basically, this result will be hungry ghost. Even in the born in the human realm, this one is a Khenpo Rinpoche's Yul Ornament translation said it become his enemy's wife. Translation. I want to check other translation. Cái vừa rồi là cái nhân, tức là mình mới nói vừa rồi cái nhân, tức là về vấn đề quan hệ sinh lý không có chuẩn mực với vấn đề phạm vô cái đoạn luân rồi những cái bức người nữ về vấn đề sinh lý, thì đó là cái nhân. Thì cái quả là thứ nhất là vì cái đó là do cái tham muốn cái quả là sinh vào cõi ma đói, nhưng mà cũng có thể sinh vào cõi người. Thì khi mà sinh vào cõi người, ngài nói có một cái là có cái giáo lý cho dịch là người ta dịch là sinh vào cõi người, nhưng mà làm tức là dù là kiếp này đàn ông là kiếp sau mình phạm những cái chuyện như vậy đó, của phụ nữ thì kiếp sau mình sẽ tái sinh làm vợ của kẻ thù. Thì ngài nói cái đó nghe nó hơi, ngài không có đồng ý lắm, ngài nghe nó hơi chứng gì đó. Thì ngài nói rằng cái nên dịch đó là có thể là làm vợ của người đàn ông có nhiều kẻ thù. Thì ngài nói rằng như vậy nó có lý hơn, là bởi vì là vợ của người đàn ông mà có nhiều kẻ thù là nó có nhiều cái mối nguy hiểm hơn. Nhưng mà cái kia thì tôi nghĩ nó cũng đúng, nếu như mà người phụ nữ nhiều khi cũng có vợ của kẻ thù, ví dụ như tất nhiên cái nói tới kẻ thù thì nó nhiều tình huống, như bên này với bên kia và ta chẳng hạn, mình không muốn nhưng mà cuối cùng mình buộc phải lấy. Thì hồi xưa dân hiến cống qua cống đại khái vậy. Nhưng mà cái chuyện này không có đồng ý cái đó, thì ngài chỉ nghĩ chuyện biết. Thì ngài nói là cái chỗ này gì thế đâu, tức là kiếp sau, một là tái sinh vào ma đói, hai là làm vợ của người đàn ông có nhiều kẻ thù. Okay, now fourth one is called the lying. So lying have also many different. One is a spiritual lying. Spiritual lying means that even you don't have a highly realization, you tell people that you have highly realization. That is a spiritual lying. This one I mentioned one time. These days, monks and nuns have a really danger of spiritual lying, because sometimes people say, "Oh, you are enlightened." You know, people call me too. Some people said, "I'm sure you know everything. You are enlightened." If I just smile on that, it means I agree. Yes, I am. Even not saying, then you become a spiritual liar. You know, that's equal to the destroying your vows. Actually, spiritual lying. So that way, this is a spiritual lying. You don't have to, you know, pretend that you are something really highly realized one if you're not. So because nothing secret to ourselves. If you truly realize one, you will know. If you think you are realized one, it means you're not really realized.
với một lời because khuyên you have với that giải kind thích of imagination that is not real. giúp như cái đường tu cho mình tiếp. So that Cho is nên là one. thế này, Second is it tức là called the cái nỗi big láo lie. là Big lie means that some harmful. có một vài loại ở đây nêu ra vài chính, tức là cái đặc biệt cái đầu tiên nỗi láo là về vấn đề and third tu is tập, called the là small lie. It means that really not really harmful, không but you có just tiến lying. bộ mà I ta think cứ làm normally ra people vẻ call ta the là tiến white bộ, lie. hoặc là người nào đó người ta nói ngài đã đạt đạo giác ngộ này kia rồi, thì không trả lời chỉ cười thôi. Như vậy có nghĩa là đồng ý, ý là đồng ý là tôi coi như mình chấp nhận mình là người giác ngộ. Những cái đó nó đồng nghĩa với phá giới. Nhiều người cái dấu trá này cũng luôn đây nói thẳng luôn cảnh cáo một số người là lợi dụng cái này phá hại nhiều lắm, ngay cả hại đến nỗi tôi muốn đi giúp cho nhiều đồng bào học cái trường thừa này cũng bị khó, là lợi dụng đi học một vài cái rồi mang cái danh nói là nào là mật tông là con này đi làm những cái việc rất là trời ơi thật hại, nhiều người ta không có tin tưởng nữa, trong đó có cái vấn đề dịch tâm bậy, rồi cũng làm ra những cái chuyện lung tung xẹt, đại khái là vậy. Thì cái đó rất là hại. Nhưng mà tôi chỉ nói cho biết có ai đây thì nghe thì không có thôi, nhưng mà tôi chỉ nói cho quý vị biết là vậy. Cái láo thứ hai tức là trong đó có cái lỗi láo là láo nặng nó nhẹ, cái nỗi láo gây hại cho người khác và cái nỗi láo không gây hại cho người khác. Thì tất cả những cái láo không đúng đều bị kết quả là cũng từ vô minh hoặc là tham bám, thì cái sinh vào thú vật. Nỗi láo là vì cái sinh vào thú vật. Tuy nhiên cũng có những trường hợp thì như khi nãy cái lời nói này nó cũng không cố định, thì có những cái nhân duyên gì đã tác động thì được sinh vào phổi người. Nhưng mà sinh vào phổi người á thì có cái là nói ra không ai tin, không mấy người tin. Rồi thì thực tế thì đời này vẫn có nhiều người nói không ai tin, nói cho nghe mình nghe không nghe nó mệt mất thời gian, mặc dù có khi là nói thật. Thì đó những cái như vậy, hoặc là thường xuyên bị vu oan. Thì cái chỗ mà cái điểm vu oan này là cái mà ngài nói nó nhiều về chỗ đó, tức là khi mình bị người ta vu oan thì cũng đừng có nghĩ rằng là mình chỉ làm cái nó đâu phải mình làm đâu, tại sao vu oan, rồi mình cứ đi oán trách lại họ là mình. Nhưng mà thường là mình có những cái phản ứng là tôi đâu có như vậy, làm đó đâu. Nhưng mà mình phải nghĩ rằng không có một cái quả nào mà không có cái nhân của nó cả. Có thể là bởi vì không phải trong kiếp này, nhưng mà nó là từ tiền kiếp, là cũng từ cái bệnh nói láo. Tức là mình đã gieo tiền trước rồi, cho nên cái kiếp này nó đổ quả, đến lúc nó đủ duyên gọi là chín mùi, ripen, rồi nó đổ quả, chín mùi nó đổ quả. Thì ngài có nói thêm dẫn chứng một cái nữa là như ngài Santideva là như ngài Tịch Thiên, tức là ngài có nói rằng ngay cả mình nếu mình không có cái thân này thì không ai đánh được mình. Thì dĩ nhiên mình có cái thân này mình sinh vào đây, thì đó là cũng là cái nghiệp. Ý là ngài nói là tất cả đều là do nghiệp. Còn cái giải thích thì thêm cái chỗ cái thân đánh là khác nữa, nhưng mà mình đại khái mình nói tức là cái câu nói mà nếu mình không có cái thân này thì đâu có người ta đâu đánh, thậm chí người ta đánh mình cái thì mình phải nghĩ rằng nếu mình không có cái thân này thì làm sao người ta đánh được. Thì như vậy là cũng là từ cái nghiệp nó dẫn cho mình mới có cái thân trong cái khổ này, rồi phải có cái gì đó người ta mới đánh mình. Đức Phật có nói một câu, có giải một câu về cái này. Đức Phật nói câu đơn giản mà thế này, tức là không có một nỗi bất hạnh nào xảy đến với mình mà không phải là do mình đã tạo ra từ trước. Cái trước đó không phải là hôm qua kia, hoặc là không phải là trong kiếp này hoàn toàn trong kiếp nào không có. Thì thì đó là cái hậu quả của nó lắm. And the fifth one is called the divisive speech. Divisive speech mean that divide into friend. So like there's a forcefully direct divisive, and one is indirectly like and third one is secretly
like indirectly, as you don't have to say direct word. Đây là nói về tới lời nói khi nãy là nói láo, giờ ta nói ta là chia rẽ. Cái thường là cái này thì có lẽ thì mấy cái này ai cũng học hết, ôn lại thì để đi thêm một vài cái mới thêm chút xíu, nói nhỏ thêm chút xíu mà nó thực tế hơn chút. Tức là nói cái lời chia rẽ là tách người ta ra, người ta bạn bè hay là bất kỳ gì đó, người ta đang quy tụ với nhau, thân thiết với nhau, tìm cách mà tách ra, hoặc là trực tiếp, hoặc là bằng hành động, hoặc là gián tiếp thì mình có nói kho, nói khéo, nói bóng, nói chó, nói bằng này kia, nghĩa là mình có cố ý chia rẽ người ta. Thì cái quả là mình còn cho nói là cái quả là mình có thể sinh lại thường là cái, nhưng mà phải không nhắc tới cái vụ mà trong người Việt mình hay khi mà học tới cái này là tôi thấy là thường nhắc tới cái chỗ là chia rẽ tam đoàn. Thì nếu mà chia rẽ tam đoàn ấy thì thường là đi vào địa ngục vô gián nghĩa là không gián đoạn, cực khổ hành hình không gián đoạn, vô gián. Nhưng mà cái đó này không nhắc đây, chỉ học nói về cái mà chỉ đơn giản người thôi. Thì qua cái hậu quả của cái nghiệp mà nói chia rẽ làm người ta sẽ tan rã với nhau này kia, thì cái khả năng địa ngục là cao lắm. Nhưng mà khi mà trở lại làm người á thì có thể sống cũng không làm mũi ngài. Thì là ngài nói cái trường hợp mà ngài cũng bị chia tách khỏi tăng đoàn, ngài cũng xa rời cha mẹ là 3-4 năm không gặp, rồi người thân bạn bè vợ ngài thấy vậy, ngài nói là tôi cái trước cũng có những lời nói chia rẽ nhiều lắm, thành bây giờ như vậy. Thì đó thì đại khái là vậy, nghĩa là cái hậu quả của những lời của cái gì nó ra cái đó, có nhân là có quả. Sống là nói làm người ta chia rẽ thì đến lúc mình cũng chia rẽ nhẹ thì vậy, nhưng mà nặng thì ở địa ngục. Tuy nhiên khi mà học giáo lý là biết ở địa ngục xong không, khi mà ra ngồi không phải là tất cả, vẫn còn cái tàn dư để mình phải làm những cái xấu này. Anh vừa làm. Then the sixth one is called the harsh word. Harsh word as a directly harsh word means the same bad things about the sáu là nói về nặng lời nói nặng. Thì ở đây nói đơn giản mấy cái, tức là nói xấu người ta trước mặt đối diện. Cái thứ hai nữa là giống như là đùa cợt. And third one is indirectly mean that you don't tell that person's false, but you tell it to his friends, his family, and say that. So whatever harsh word you say to the parts of the harsh word, generally những cái nặng lời như vậy, gián tiếp, rồi những cái đó thì nói nặng lời, nói xấu, nói những lời không tốt về người khác, rồi nói có một người như vừa rồi tôi đi có những cái trường hợp thế này, nó đơn giản lắm mà có cái tại sao phải nói, tức là họ đi chùa, họ là người tự xưng mình là Phật tử, mà tôi chứng kiến đó tự nhiên nói cái ông ta đi cha, người mình đi cha rồi nó cái ông mặt nọ cha, cái đó đi chùa mà tự cho mở miệng ra chưa gì hết, người ta một chữ xấu người ta đâu có đụng chạm gì đâu. Đó là một trong những cái mà lời nặng lời không nhất thiết là phải mắng chứ cái gì, nhưng mà cái lời đó cũng là không ổn. Thành ra mà mấy cái người đó thực ra không có giúp được đâu, tới là tôi cũng sợ họ cao tôi luôn, thành ra tôi không có nhắc được. Thì cái kết quả của những cái nặng lời nói những cái lời nói xấu người khác, nói nặng lời này kia, trực tiếp gián tiếp hoặc là mỉa mai chế giễu này kia, thì cái kết quả là địa ngục, tái sinh mà ở trong địa ngục. Mà ngồi ra nếu mà tái sinh vào làm người thì luôn luôn nhận cái tim chẳng là nó tùm lum hết. Đại khái là vậy. Then seven is called the idle talk. Idle talk have three also different. One is like false, which is mean that like a reading or chanting or some kind of like a tirtik. It means that not related to Buddhism, others mantra. Thứ bảy là bữa nay cũng học người Bắc tiếng Việt đúng rồi đó. Cái nghiệp thứ bảy là nói dùng từ ba bài xã, nói lê đôi mắt, nói tung xèn ấy. Là thứ nhất là nói về dùng những cái kinh, nếu mình là người đạo Phật mà mình không nói về chuyện đạo Phật mà mình nói về những cái kinh đa sách ngoại đạo, hoặc là tụng những câu thần chú của ngoại đạo, hoặc là nói về
kinh điển bàn về những vấn đề giáo lý của ngoại đạo, không phải lời của Phật giáo, là đó là một cái niệm không tốt. Cái thứ hai nghĩa là nói nhiều, nói lung tung tùng phèn, nói bất kể cái gì không nói được hết, nói nhiều tốt quá trời nói, đại khái là đó là cái thứ hai. Nói không có cần thiết, nói những điều thật, nói chung là nói nhiều. Cái thứ ba là cái quan trọng là cái này từ ai được thoát ở trong tiếng Anh thì không chính xác lắm, bởi vì ai được thoát là giống như một cái đôi mắt đang trong được nói tào lao này kia. Nhưng mà cái này á là nói nhiều cái thứ ba là giảng ra là nói đem giáo lý Phật giáo nói cho người không thích nghe Phật pháp, không thích đạo Phật. Thì cái đó là cái nói thứ ba, tức là ba cái cấm, tức là về mà lời nói là có ba cái cấm, nói những điều thừa hại, tức là ba cái cấm, tức là không có đụng chạm vào, không có bàn tụng kinh đọc thần chú của các tôn giáo ngoại đạo, tức là ngoại đạo Phật ra gọi là ngoại đạo. Cái thứ hai là nói nhiều. Cái thứ ba là đem giáo lý Phật nói cho người không thích nghe. Như ngài có đưa một ví dụ, tức là có một lần có một cái người đó tới gặp ngài tại thư viện với có đứa con gái đi theo. Ngài thấy cái cảm giác này chỉ nói chuyện với anh ta thôi, chứ ngài không có nói được đứa bé đó, con gái đó. Thì sau khi về thì anh ta có nói là cảm ơn, bởi vì có nhiều người, ngài nói là có nhiều người tới nói tôi thấy là tôi nói chuyện giáo lý á, thành ra con đứa con gái này không có thoải mái, mà ngài thì không nói, thì nó nói cảm ơn là đã có bữa chuyện vui vẻ, nhưng mà không có cái nói về giáo lý thì gây cho đứa con nó khó chịu quá. Thì đó, tức là ba cái khoản đó, tức là tóm lại tức là không có đụng chạm tới vấn đề ngoại đạo. Thứ hai là không có nói gì. Cái thứ ba này là có đem giáo lý, không có đem cái chuyện mà đạo Phật. Có nhiều người gặp đâu nói đó là đại khái vậy, thích phải khoan thì nói cho người không thích. Thì cái hậu quả, cái quả của cái việc cái hành động này á là sẽ sinh vào cõi thú vật. Còn nếu như có vì một lý duyên nào đó sinh vào được cõi người thì không ai kính trọng cả. Đó là cái bất thiện nghiệp thứ bảy. Ngồi về đôi mắt Khenpo. Okay, so then in number 8 is a covetousness. Covetousness have a covetousness of the three type also regarding your own, one's own, regarding of the others, and regarding of the neighbor. So what does this mean? That sometimes you have a strong attachment of your own look, your own race, your own client or body, and those because of your own wealth, you have a strong attachment. That is become a covetousness. So second one is a covetousness. So other mean that you wishing to that house is, I wish that house is mine. I wish that car is mine. I wish, this is mine. We have that kind of a covetousness of being attached to the others. Then the third one is a nether, mean that like you wish finding all those cái này anh nói về cái tham, whatever gold, silver, oil, whatever treasure you wish. Thèm thuồng tham muốn cái tham, nhưng mà cái tham này là nó thèm thuồng cứ thèm của người khác, tức là không có mình bị cái này nó chi phối, nó làm cho mình mất cái nhân cách của mình á. Nói chung là cái thèm muốn ham muốn nó quá đáng. Chỉ có cái đó thật, cái này không có, ngài cũng không nói gì về này. Tức là trong 10 cái bất thiện nghiệp thì có cái là tham cứ muốn thích một thứ cứ không bao giờ mà mình cần đứng lại được. Thì cái này cái quả của cái này ngài mới nói là sinh cho vào cõi thì một trong địa ngục, hai là ma đói. Okay. Then number 8 or number 9, yeah. Number 9 is a harmful thought. So harmful thought to the hatred, like like you want to harm your enemies, you want to kill. And the harmful thought from the jealousy, gây tổn hại á, gây tổn hại á, thì đặc biệt là nói ở đây tập trung là những người là làm thù ghét mình, đặc biệt là kẻ thù của mình.
thì mình một là mình nghĩ tới cái chuyện trả thù giết chóc, hai là chế giễu người ta, ba là nói xấu nói để cho người ta không có còn coi trọng người đó nữa, mình làm cho người đó người ta nghĩ tới người ta xấu. Thì cái việc mình làm đó nó kết quả hiện tại, khi mình nói xấu một người nào đó thì người ta có người đó có người xấu gì hay không thì chúng ta không còn biết. Nhưng mà cái hậu quả của mình là nếu là thường là ở trong cõi địa ngục, nhưng mà còn nếu mà sinh ra trong cõi người thì cũng dễ cũng bị người này ghét người kia ghét. Ngay cả khi mình không làm gì hết thì cũng bị người khác ghét. Cái đó tôi thấy thực tế là bởi vì có nhiều người không làm chứ mà thấy họ ghét, nhiều người không ưa đó, cả như đó. Thì trong đó là quanh đi quẩn lại những cái ý tưởng cái mà bất thiện này họ nói nếu mà mình chung lại cái tâm bất thiện là nó cũng đủ, bởi vì mọi cái thứ gì mà mình làm ra mình nghĩ mà bất thiện tức là gây hại cho người khác là bất thiện. Cho nên một cái đây là chẳng qua mình học cho nó và phân tích cho nó chi tiết ra chút xíu, nhưng mà đặc biệt không cần thiết lắm, nhưng mình phải đại là thành câu này đó thì thành này chỉ có như vậy. Okay. So somebody just mentioned that this covetousness is a longing or deep selfishness, like you want to be others belonging things. Đây là nói về cái mà mình cho ai gọi là tà kiến á. Cái này nó cũng có. Okay, then the last one is called the wrong view. Cái là do cái wrong view of not believing in the cause, hoặc là nhận thức sai lầm, mình tiếp nhận một cái gì vào đó vào trong trí mình, rồi mình cái tiếng đó thì mình cho nó ra, cái đưa ra cái kết của mình đó. Thì cái này là mình làm như cái quá trình này sai thì mình gọi là cái nhận thức sai lầm, hoặc là hiểu biết sai lầm của mình đó. Cái thứ nhất, nhận thức sai lầm thứ nhất là không tin vào nhân. Cái thứ hai là không tin vào quả, không tin tới nhân quả. Cái thứ ba là không nghĩ tới khi một việc gì xảy ra, có một cái gì xảy ra với mình á, thì mình không nghĩ tới cái nhân, mà mình chỉ nghĩ tới cái hiện tại là cái gì xảy ra, không bao giờ mình nghĩ tới mình truy cho ra vì sợ gì là vì mình đã làm cái này rồi thành ra bây giờ nó tới mình, họ không nghĩ cái đó. Tức là có ba cái như vậy gọi là nhận sai lầm ta. Thì về cái trong đó có cái nhận thức sai lầm, trong đó có cả nhận thức sai lầm về nhân nữa. Mặc dù tin có nhân, không tin nhân, không tin quả và không nghĩ tới nhân là ba cái sai lầm. Thì bây giờ một cái sai lầm nữa, một trong những cái sai lầm đây nó là tin nhân, nhưng mà tin nhân sai lầm là ví dụ ngay ví dụ khi mình đạt được một cái gì đó trong vấn đề tu tập thì mình tới bây giờ mình tới tu viện, mình cầu nguyện thì vị đạo sư Lạt Ma cho mình cái này, cho trị là ban này kia, thì khi mình tu tập đạt được thì mình nghĩ cái này là của vị thầy của Lạt Ma này ban cho mình đó. Cái đó là sai lầm. Ngài chỉ gia trì, chỉ giúp mình thôi, còn cái mà mình đạt được cái gì đó là do mình tu tập chứ không phải là đó. Thành ra nghĩ như vậy là nghĩ mà cái mình có được trong vấn đề tu tập mà do vị Lạt Ma đưa tới là sai lầm. Này tôi nói cái đó là tin nha là sai. Thì cái nó cũng thuộc về cái nghiệp xấu đó. Nghiệp xấu tức là nhận thức sai lầm, nhận biết sai lầm, thấy biết sai lầm. Cái thứ hai là cái kết quả là không có nghĩ rằng cái kết quả, cái nhân quả sẽ đưa đến luân hồi. Không tin rằng những cái nghiệp quả đưa đến luân hồi, thì cái này nó cũng nằm ở trong cái gọi là không tin nhân quả, không tin luân hồi. Cái thứ ba là không tin vào tam bảo, không tin tam bảo nghĩa là không nghĩ rằng là có tam bảo rồi chế đạo Phật pháp rồi nói ba la phải sẵn này kia đó nhiều cái từ nó như trong tiếng Việt mình thì vô số từ để dùng cho nói những người mà bán này kia tam bảo đại khái không tin có Phật pháp tăng, cho nên dùng cái ngôn từ này họ. Thì cái kết quả của cái nhân này, của những hành động này là sinh vào cõi thú vật, vì đó là kết quả của vô minh. Mà cái của nhiều người là cái quả này có thể nhiều người cũng có thể sinh vào cõi người, nhưng
rất gần Phật pháp đấy là chàng. Có những người mà mình thấy là người ta gọi là tối trí á, bởi vì vô minh ngài có nói đại gặp những người có dạy gì đi nữa cũng không hiểu, có dạy Phật pháp dạy tới nào đi nữa cũng không hiểu, là vì đó, cái nhân là vì trong quá khứ có cái nhận thức sai lầm. Về nhận thức sai lầm đây mình nói tiếp luôn là về những gì xảy ra trong vũ trụ này, trong trời đất này, thì trong đó không tin nhân quả, không tin nhân, không tin quả, không nghĩ tới nhân, không nghĩ tới nhân, cái nhân không có đúng, rồi cái không tin tới luân hồi, không tin vào tam bảo. Thì đó, tóm lại cái quả của cái này là sinh vào, một là thú vật, hai là người, cũng tối trí lắm, học không chán. So this result earlier mentioned as a result. Tóm lại để cho dễ hiểu, tức là tất cả những cái này emotion là cái cảm xúc của mình. Thì trong đó cảm xúc thì trong đó là có tham, sân, si, tức là thù ghét, rồi tham muốn mò nhiều, tức muốn rồi với vô minh. Thì ba cái này thì lòng sân hận, lòng thù hận thì tái sinh vào cõi địa ngục, tham muốn thì tái sinh vào cõi ma đói, rồi thú vật vô minh thì đấu tranh thì sinh vào cõi thú vật. Nhưng mà một trong ba cảm xúc đó thì nó có những cái không có nhất thiết là phải như vậy, mà vì đó là cảm xúc cho nên cái nếu mà có những cái mà nó nặng quá cảm xúc, cho dù mình tham nặng quá đi nữa không phải không hẳn là sinh vô cõi ma đối như cái mình học, mà nó có thể đi vào có địa ngục, hoặc là ví dụ như thù hận mà không có nặng quá thì có thể đi vào cõi ma đối chẳng hạn, hoặc là vô minh mà vô minh quá cũng đi vào cõi địa ngục, hoặc là bình thường thì vào cõi ma đối mà thì vào cõi thú vật. Đó có nghĩa là không phải là cố định, nhưng mà chung quy lại nó tóm lại tức là cái nghiệp không tốt, những cái nghiệp tức là trong cảm xúc, chủ yếu là cảm xúc, bởi vì cái cảm xúc á là cái tâm ý thì nó mới biến mình thành hành động. Mà trong cái nghiệp xấu này có, bởi vì trong cái 10 nghiệp xấu mình có những cái nghiệp tâm, nhưng mà ví dụ nghiệp xấu tới người khác, nghĩ ba la ba sạp thì người khác là cái gì đó nữa thì cũng là nghiệp. Thì tóm lại nghiệp tuy rằng học thì nó phân ra là vậy nhưng không cố định, có nghĩa là cái này có thể hậu quả về cái kia có thể hậu quả về sinh về cái này, nhận cái quả này tùy theo cái mức độ nặng nhẹ, rồi cộng với nhiều thứ nữa, ví dụ như làm thiện làm này kia thì nó như thế nào đó mình chỉ biết biết vậy thôi, nói nữa thì chỉ có khổ phạm. Okay, so then meritocratic karma is mean that basically when you avoiding all those 10 non-virtue, that is become a meritocratic karma. Long as you discipline yourself from those 10 non-virtue, not make sure not commenting to the 10 non-virtue, that is the meritocratic karma. On that also you can do is like protecting others' life, you know, practicing the generosity, maintaining the moral ethic, speaking truth, and harmonizing the unfriend people. Bây giờ cái chủ yếu là nói về cái thiện nghiệp thì politely. Nếu mà mình biết cái học chỉ 10 cái bất thiện nghiệp rồi á, thì bây giờ cái thiện nghiệp là cái phản nghĩa, làm ngược lại thôi. Thì là ngược lại những cái ví dụ như trộm cắp thì mình bố thí, tham lam thì mình bố thí, hoặc là đại khái là vậy, nhưng mình làm ngược lại, tức là mình là thực hành tránh xa tổn ít tối thiểu, tức là để đừng có phạm những cái tối thiểu, là đừng có phạm vào những cái bất thiện nghiệp đó, là về cơ bản là mình cũng đã gọi là được, có thể gọi là thiện nghiệp. Thì mình bởi vì đường nào mình sống mình cũng phải hành động, thì một là mình hành động thế này, hai là hành động thế kia, có một cái hành động là hành động cũng tính, nhưng mà thường là nếu mà mình làm ngược lại những cái ác, tức là đó là một số những cái mà cái cảm giác của cái này tôi không nghe rõ lắm, nhưng mà nói về phiền não á thì nói là cho dù có thể là mình có tu tập, mình
làm nhiều cái việc thiện, nhiều cái thiện nghiệp, nhưng mà mình vẫn có những cái cảm xúc phiền não như là tham bám hoặc là sân hận này kia, thì nó cũng hoặc là những cái về cái niệm nguyên về khái niệm, nghĩa là vẫn còn những cái rất là phạm tục. Thì cái này bởi vì nói là mình tới chỗ này được tích lũy thiện nghiệp để cho tôi thành Phật quả, đã đạt được Phật quả, thì nếu mình vẫn còn có những cái cảm xúc quá mạnh về những cái ý niệm trần tục như vậy, thứ nhất là nhị nguyên, khái niệm, rồi tham sân si, phiền não này kia đó, thì mình cũng không có đạt được cái, dù rằng mình tích tụ nhiều thiện nghiệp nhưng mà nó cũng vẫn không có đưa mình tới những cái quả mà tu tập đạt được, đặc biệt là mình đang nghĩ tới cái chuyện Phật quả. Đó là vậy. Okay, so this result of this meritorious karma, you will be reborn in the God realm of the desire and the human realm, and that is the result basically. So this is a good karma, a bad karma, or a positive karma and negative karmas. So this is good karma. And also reborn in the good place, you know. I mean, in the human realm also, some are like living like hell right now. You know, I just heard this morning, like in Afghanistan, there's so many killing, and that kind of place, even they are human, they don't live as a human realm, you know, all constantly fears and angry and hatred and you know, scary, and there's suffering so much. So those are, can say, I mean, because some kind of a circumstance, they're born in the human realm, but they live as a hell. So those are not necessarily result of the good karma. So from the good karma, they can born to the God realm and human realm. In the human realm, also they born in the place that have a more peace, more prosperity, more health conscious, you know. So more freedom. Those are result of the what you do, the virtues. chung về cái our past life, nhưng mà we did some quanh đi quẩn lại thì nó chẳng có cái gì mới, tức là nói về cái mà mình mỗi người mình tích lũy thiện nghiệp thì mình sẽ có thể sinh về cõi trời, thì trong đó có cõi trời dục giới, hoặc là cõi người thì rồi sinh về cõi người thì cho ở có thể là những cái nơi được tốt đẹp, rồi giàu có sung túc, đời sống thế này thế kia. Còn nếu mà cũng có thể những cái nghiệp xấu, nhưng mà vì một cái có những cái duyên là những nghiệp gì đó, nhưng mà lại được sinh vào cõi người, nhưng mà sống trong cái cảnh giống như ở trần gian. Ngài đưa ra cái ví dụ là hiện tại ở Afghanistan, nhưng mà ở đây có người Việt, có ai ở Mỹ không? Ngài đưa ra cái Afghanistan, nhưng mà Afghanistan hiện tại nhẹ hơn cái Việt Nam năm 1975, tức là cả cái miền Nam nó giống như là một địa ngục của trần gian, rất là đau khổ, không cần đâu xa. Các quý vị sinh sau thế hệ sau hậu sinh không chứng kiến được, rất là đau khổ cho cả cái miền Nam năm 1975 tháng 4 năm 1975 tháng 3 tháng 4. Nói chung là nó giống như là một cái trùm nguyên cả cái miền Nam mà nó u ám, nó đen tối, nó kia cũng nó sống giết chóc với mình. Nói chung là cái đó là cũng là chỉ như là kinh nghiệm. Thì dù có sinh ra làm người gì nữa cũng phải gặp những cái trường hợp như vậy, rồi sinh ra vào những cái thời điểm như vậy. Chứ nếu như mà sinh ra sau, hoặc là người Việt mà cũng người Việt, một chứ gì người Việt sinh ra ở Mỹ, hoặc là sinh ra những nơi sung sướng, thì Ngài có nói trường hợp của Ngài đó, thì có một ngày đến một cái trường hợp là Ngài lúc Ngài đi qua Hà Nội, thì ở trong cái khách sạn Ngài đi vô cái thang máy với History, tức là Ngài Đức Sư Tổ á, thì Đức Sư Tổ thấy Ngài có cái tay cái mất sổ, thì Đức Sư Tổ này dù có cái mất sổ này là chắc là tập thể dục dữ lắm, mà nó không, nó tự nhiên vậy không.
Thì ngài kể tiếp là hôm ở trong ông nhỏ ở trong tu viện á, ngài làm việc nhiều lắm, ở trong tu viện làm rất là nhiều, cho nên cái cơ bắp nó to và chất cơ ngài không có tập thể dục. Thì Đức Sư Tổ mới nói đó là cái lý do tại sao mà thì đó là cái nhân đó, tại sao mà hiện tại thầy Dung có được cơ bắp được cộng với ở được Mỹ này, ở nói chung là có được những cái như vậy, tức là có nhân, cái nhân tốt thì là cái quả tốt. Then last one is no nothing. Now it's a flat. So last one is called the karma and result of the unshakable. This is a meditative consultation. This is called the meditation. Meditation is called the equipoise meditation. Equipoise meditation means the with the mindfulness in the mind, with the concentration about. It's basically training about can stay mind on the one focal object. So this one is a meditative concentration or the meditation in the Tibetan. Lots of people think these days, especially in the Western culture, lots of people think meditation is just some kind of relaxation. You know, just relaxing. For that, have a good cup of tea or coffee. It will make you really relax. That is not meditation. You know, meditation have to be put effort. So you see, there's one the elephant, the monkey, and the one person monk is chasing after the elephant, and around the monk have lots of fire. Fire is effort. So meditation need a great effort. You know, without the great effort, cannot control the mind. So elephant is the mind. You know, and the monkey is a conceptual thought. So that elephant is like a mad elephant. So I have to train that. How to train that one is a mindfulness and a watchfulness. Nói về cái nghiệp ở đây, ngài nói một cái nữa là về cái nghiệp mà hồi nãy mình gọi là cái nghiệp bất biến, là để là sẽ sinh về cõi sắc và cõi vô sắc á. Thì trong đó nó có hai cái khác nhau, tức là trước tiên nói cái khác nhau đã, tức là ngài nói về cái giải thích một mới thiện đã, một mới giải thích về thiện đã, tức là cũng lặp lại giống như khóa đợt học tôi học trước cũng có nói rồi. Tức là người Tây phương á, người ta nói thiền á là chỉ có là thư giãn. Thì nếu mà thư giãn á thì uống ly trà, ngồi nghe nhạc hay này kia cũng là thư giãn rồi, như vậy là thiền. Không phải. Thành ra nói thiền, hôm qua tôi có nói với một người, tôi nói thiền khổ lắm, nhưng mà nhưng mà có những cái thiền vô ngọt trong đó thức. Thì thiền á là mình phải nỗ lực, phải nỗ lực mới tập trung được cái gọi là nhất tâm. Đó. Thì có ví dụ, ngài nói nhiều là đưa ra cái ví dụ mà người nào mà coi cái bức tranh, có bức tranh hình voi ở đây, tôi không chuẩn bị sẵn này, không có xe, tức là thấy cái bức tranh mà mấy giai, các cái giai trịch thiền á, là có một nhà vị sư cầm roi tay cầm cái sợi dây, rồi con voi với con khỉ ở trên á. Thì cái tâm mình á là con voi điên, thì trong bức tranh nó có con voi, thì trên đó có con khỉ, là con khỉ á, là tiêu biểu cho cái tâm khái niệm của mình. Bây giờ vừa rồi có nói chuyện với buổi học, vừa rồi có nói chuyện với một số bạn giải thích về cái tâm khái niệm. Bởi vì cái tâm khái niệm, khi mà tại sao mà gọi là cái tâm khái niệm, để cho dễ hiểu, tức là vì so với cái tuyệt đối cái tính tối hậu, thì cái đó là cái tính không phải là tính không mà tính như, cái chân như của nó, thì cái tâm cái của mình, những gì mình nghĩ đây, xấu trắng đen xanh cao thấp mà này kia, đó là gọi là tâm khái niệm. Những cái gì mình nghĩ đối chiếu, đúng rồi, tức là bởi vì cái tâm khái niệm là vì sao, là vì mình đối chiếu với cái nhận thức của mình. Nếu mà người nào mà học và biết có khái niệm về duy thức học nữa rồi á, thì lúc này nó ảnh hưởng là nghĩ tới cái mặt nó thấp, tức là nó đối chiếu với cái mình. Bởi vì cái này còn có nghĩa là tương đối, tương là vì có này có kia mới gọi là tương. Cái gì có là mình thấy cái đó xấu, tức là mình cho nó là xấu hoặc là cao là thấp, là do mình đối chiếu với một cái gì đó mình đưa ra.
Như vậy cái đó gọi là cái tâm khái niệm. Thì con voi á, là cái tâm đi của mình, rồi một con voi điên thì cái tâm khái, cái con khỉ trên cái tranh đó là cái tâm khái niệm là nặng sang lý thiếu. Thì muốn định cái tâm đó lại là mình phải dùng những phương tiện, thì trong đó là phải nhất tâm, mà nhất tâm bằng cách là phải chánh niệm. Mà chánh niệm vào cái gì? Thì giữa hai cái khác nhau, giữa tiểu thừa và đại thừa. Thì với những cái thiền khác nữa, như là thiền chánh niệm gọi là đây, gọi là cái mà đạt được là định, tức là vào định bất biến bất động á. Thì chánh niệm vào đó, thì chánh niệm có hai cái khác nhau. Nếu như mà bên đại thừa thì người ta chánh niệm cái thiền học quán thì là vô ngã, rồi với nội quán. Thì khi mà đạt được, những người nào mà bình thường chỉ có đạt được cái đó không á, thì có thể là sinh về cõi dục giới và cõi vô sa đề, tâm đại bi và tánh không, và cũng cái đó mới đưa đến quả giải thoát. Và điều đó làm cho cái thiền của đại thừa nó khác với tiểu thừa. Chỉ có vậy, chỉ có chủ yếu là vậy, cái giữa hai cái khác nhau là vậy. Mà thiền là nghĩa là phải nỗ lực, chứ không phải thiền là ngồi khơi khơi vậy đâu. Thì ý là những cái gì mà ngài nói dài, nhưng mà tập trung nó chỉ có đó. Đặc biệt là nói tới cái đại thừa, tức là tâm đại bi và tánh không khi thiền. Nhưng mà cái này mình chưa có cái tâm đại bi chỗ thì học, nhưng mà cái tánh không chưa tới cái level đó. Okay, thank you.